Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bột lọc, một trong những món bánh ngon nhất từ bột năng nè. Mà mình thấy cái cách làm này rất là dễ, mình không có cần phải nhồi bột, không có cần phải trộn hoặc là mình nắn bánh gì hết trơn á. Nhanh gọn mà bánh dai và có cái độ mềm. Cách pha bột này thì mình thấy bánh dù nguội vẫn ngon luôn ha. Không có bị cứng và không có bị khô đâu. Nhanh dễ thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nè. Phần bột mình chuẩn bị ở đây là 170g bột năng nha, là khoảng 17 muỗng canh lân. Bên đây là 30g bột nếp, là 3 muỗng canh đầy ha, hai loại là 200g. Thêm chút muối nữa nè. Lượng nước thì mình dùng 300ml thôi. Rồi bây giờ mình cho bột vô ha, bột nếp và bột năng. Bột nếp giúp cho bánh của mình nó mềm dẻo, muối thì nó đậm đà nè. Rồi cho nước vô luôn, 200g bột là mình dùng 300ml nước, là mình thấy bánh của mình nó có độ dai, dẻo và cái độ mềm ngon, không có bị dai cứng đâu. Thay vì các bạn dùng hoàn toàn bằng bột năng thì mình thấy cái bánh nó sẽ dai và nó có độ cứng lắm. Trộn cho nó đều nè. Phần bột đã hòa tan xong rồi thì các bạn để qua bên cho bột nó nghỉ. Ở đây là mình có tép ruộng nha, những cái con tép nhỏ nhỏ nè, cắt đầu đuôi. Rồi cái mình xào với một ít tỏi phi, hành tím phi ha. Trong lúc xào thì các bạn nêm một ít gia vị. Rồi cái mình cho thêm một chút xíu màu dầu điều để cho tép của mình nó có màu đẹp á. Cái xào cho nó khô lại thì mình rim cho nó mặn mặn ngọt ngọt, đó là tép này nó sẽ ngon nè. Mình dùng những cái khuôn silicon chịu nhiệt, khuôn này thì nó không có dính. Khuấy đều cái phần bột lên sau khi mà nó nghỉ nè. Tiếp theo các bạn cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ hòa tan cho nó kỹ. Gót qua bên cái ca này để chút nữa mình cho vào trong cái khuôn nhỏ nhỏ cho nó dễ ha. Cũng khuấy đều lại một lần nữa. Mỗi một cái khuôn thì các bạn gót ít thôi. Nếu như mà mình thích cái bánh nó mỏng thì mình tráng đều một lớp mỏng ở dưới đế khuôn là được. Còn thích cái bánh nó hơi dày hơn chút thì các bạn gót bột hơi nhiều. Khuôn này thì mình hấp 5 phút với lửa lớn là bánh của mình nó chín. Sau 5 phút thì mình thấy bánh nó chín này ha, cái lớp bột nó trong. Tại vì mình làm cũng mỏng và nhỏ thì nó nhanh chín dữ lắm. Lấy khuôn ra xong rồi thì các bạn chất những cái khuôn khác vô mình hấp. Rồi cái phần tôm này mình để cho nó ráo dầu ha, rồi mình hãy cho vào trong bánh thì cái bánh của mình nó sẽ gọn đẹp. Nó không có bị dính dầu á. Rồi các bạn túm đều nó vậy nè, cái mép bột nó sẽ dính chặt lại. Con tép nhỏ nhỏ thì mình thấy ăn mỗi một cái bánh nó ngon hơn. Mình có con tép thì mình lột vỏ, còn con tép thì mình giữ nguyên. Và một ít thịt ba rọi mình cũng cắt nhỏ cho nó cỡ với con tép vậy đó. Vô cái phần tép nhỏ và thịt nhỏ nữa là nó vừa ăn ha. Làm xong thì mình xếp nó qua cái dĩa nè và làm tương tự những cái phần bánh còn lại cho nó hết. Ở đây là mình có hành lá cắt nhỏ ra. Cái dầu mình đun cho nó sôi lên thì cho vào trong hành nó sẽ có được cái màu đẹp và nó giúp cho dậy cái mùi thơm từ hành lá lên nữa. Và cái món bánh bột lọc không thể thiếu chính là hành lá. Cái phần dầu để các bạn làm hành nè, giúp cho bánh của mình nó bóng ngon và tăng thêm cái hương thơm cho bánh. Cũng giúp chống dính những cái bánh Mình xếp lên trên mặt bánh một ít ngò rai cắt nhỏ nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh bột lọc, chỉ cần 5 phút hấp bánh. Thêm vài phút các bạn trộn bột nữa là đã có cái bánh ngon rồi. Bánh vừa ngon vừa trong và dai mềm dẻo. Kết hợp bên trong là nhân, tôm và thịt. Mình ăn kèm một ít đồ chua củ cải ha, cho nó tăng thêm cái hương vị ngon mà nó không có bị ngán. Khi ăn thì các bạn cho vào chén nha, rồi cái mình cho thêm dưa chua nè. Rồi cái mình chan cái nước mắm chua ngọt lên. Phần nước mắm này thì mình pha tỷ lệ 1 nước mắm, 1 đường, 2 nước sôi và thêm chanh, tỏi, ớt băm. Thì các bạn đừng có pha cái nước mắm mà nó đậm quá, ăn cái bánh này sẽ không ngon ha. Tại vì khi ăn mình chan cho nó ướt cái bánh vậy nè.
cái nước mắm nó nhạt nhạt thôi, ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Ngoài ăn kèm với đồ chua nước mắm thì các bạn cũng có thể thêm một ít rau thơm sắc nhỏ lên nữa, sẽ ngon hơn mà nó ít có ngán. Bánh này thì mình thấy dai mềm, vừa phải nè, không có quá cứng. Mình làm cái nhỏ nhỏ vậy nè, vừa gọn gàng mà vừa dễ thương, khi ăn nó cũng hấp dẫn miệng hơn ha. Ngoài những cái khuôn thì các bạn cũng có thể áp dụng những cái chén nhỏ nhỏ, hoặc là mình cho vào trong cái dĩa mình hấp rồi cái cắt ra miếng nhỏ nhỏ cũng được luôn. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh bột lọc này nha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.